Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trong lúc Sở Phong đang tu luyện thì hắn cảm nhận được một cỗ khí tức vô cùng mạnh mẽ đang tiến lại gần mình. Và sau khi ra ngoài, hắn đã gặp một người đàn ông thần bí, người này chính là Gia Cát trưởng lão. Hôm nay ông tới là muốn nhận hắn làm đồ đệ. Tuy vậy, yêu cầu của ông là Sở Phong phải thông qua bài kiểm tra. Nói xong, ông lấy một cuốn trục đưa cho hắn, sau đó thanh âm cũng liềm vang lên nói: Sở Phong, đây là phương pháp tu luyện của kết giới chi thuật. Nếu trong vòng 1 tháng ngươi có thể học hết kiến thức sơ bộ trong cuốn trục này, ta sẽ nhận ngươi làm đồ đệ. Sở Phong vui mừng đưa tay định cầm lấy cuốn trục kia, tuy nhiên người đàn ông trung niên vẫn giữ khư khư không chịu buông. Tiếp đó, ông dặn dò Sở Phong thêm một câu rồi xoay người rời đi. Nhớ kỹ, đây là bí mật ngươi tuyệt đối không được để lộ. Tuy nhiên, nếu trong thời gian quy định, ngươi không thể học được 1/10 trong số kiến thức đó, ta bắt buộc phải lấy mạng ngươi. Sau khi Gia Cát Lưu Vân rời khỏi, trong lòng Sở Phong sinh ra hàn khí, bởi vì hắn nghe được ra, theo như lời nói của Gia Cát Lưu Vân, ngữ khí có thể không giống như là nói giỡn. Sở Phong lập tức đóng cửa bắt đầu nghiên cứu về quyển trục này. Tuy nhiên, khi vừa tiến vào trạng thái nhập định, hắn thấy rằng mình lại xuất hiện ở một không gian lạ lẫm. Tại đây, hắn nhìn thấy một quả trứng khổng lồ đang bị nứt ra. Ngay khi hắn tiến lại gần quả trứng kia thì một thanh âm quen thuộc vang lên, khiến hắn giật nảy mình. Sở Phong, ngươi cuối cùng cũng tới rồi, có biết ta đã chờ ngươi hơn chục năm rồi không? Ngươi là ai? Tại sao lại biết tên của ta? Ngươi cái gì mà ngươi? Gọi ta là nữ vương. Sau đó, cô gái ở trong quả trứng kia nói cho Sở Phong biết đây là thế giới tu luyện mà cha mẹ hắn đã để lại cho hắn. Nếu bây giờ Sở Phong giúp cô phá vỡ phong ấn thoát ra ngoài, cô sẽ giúp hắn liên kết với kết giới chi lực. Rất nhanh, đồng ý với cô gái kia, Sở Phong đã tìm cách đánh vỡ vỏ trứng và cứu nữ vương ra ngoài. Như lời hứa, cô gái này đã giúp hắn mở ra kết giới lực trong giới linh không gian. Cảm nhận được sự huyền ảo, Sở Phong lại cười nói: Nữ vương đại nhân thực sự là lợi hại, cô có thể giúp ta thắng cung Lộ Vân không? Đương nhiên có thể giúp ngươi chỉ cần trở thành một giới linh sư hợp cách, đến đâu cũng sẽ được tôn sùng là thượng tân, sẽ có vô số người cho ngươi chỗ tốt. Một vị giới linh sư hợp cách không chỉ phải nắm giữ phòng ngự thủ đoạn cực mạnh, phòng ngự dùng kết giới, công kích dùng giới linh. Đây mới là chân chính giới linh sư. Sau khi nghe cô gái kia chỉ điểm, Sở Phong tiếp tục tu luyện cho đến khi thu được một chút thành quả thì cũng đến thời gian sinh nhật của Tô Mỹ. Chính vì thế, Sở Phong lập tức lên đường tới Tô phủ tham gia buổi tiệc này. Tô Mỹ và phụ thân của cô đã đứng ở cổng đón khách từ rất sớm. Lúc này, một thiếu niên xuất hiện hấp dẫn sự chú ý của mọi người. Hắn là vị hôn phu của Tô Mỹ, cũng là đệ tử Thanh Châu đệ nhất tông môn, Lăng Vân Tông. Đồng thời, tu vi hắn đã bước vào nguyên vũ bát trọng. Bởi vậy, Thượng Quan Nhai khi tới bữa tiệc, sự kiêu căng khinh thường của gã làm Tô Mỹ cực kỳ chán ghét. Mặt trời đã lên đến đỉnh đầu mà Sở Phong còn chưa tới, cho nên Tô Mỹ dĩ nhiên không tránh khỏi khó chịu. Nàng đoán rằng tiểu tử này nhất định mải chơi lại đến muộn cho coi. Mặc dù Tô Mỹ đã nghĩ đến Sở Phong để không phải bận lòng đến tên Thượng Quan Nhai kia, nhưng hắn được nước làm tới không ngừng châm chọc cô. Đúng lúc này thì Sở Phong tới kịp, Tô Mỹ hào hứng vẫy tay với hắn. Chứng kiến một màn này, Thượng Quan Nhai khó chịu ra mặt, hắn lớn tiếng quát: Một tên nghèo hèn thế kia mà lại được Tô Mỹ tiểu thư đón tiếp chu đáo vậy sao? Để ta xem thử hắn rốt cuộc có bản lĩnh gì. Lời vừa dứt, Thượng Quan Nhai lập tức lao về phía Sở Phong, phát động công kích. Lúc này, Sở Phong cũng không ngại quyết đấu với gã. Nháy mắt, toàn thân hắn đều bị lôi địa quấn lấy, lôi xả giết gào, địa quang vũ động, cái này đâu còn là con người, quả thực là một tôn lôi địa biến thành chiến thần. Sở Phong bày ra uy thế, khiến mọi người mục trường khẩu ngốc. Thông qua vũ kỹ, đem linh khí ngưng tụ thành thực thể hình thái, đây là trình độ ngũ đoạn vũ kỹ mới có thể làm được. Sau một hồi đấu qua đấu lại, tên kia đã bị Sở Phong đánh cho tơi tả mất hết mặt mũi. Sau khi đám đông giải tán, Sở Phong được Tô Mỹ dẫn vào bữa tiệc. Phụ thân cô là tướng võ của triều đình, chính vì thế vô cùng mến mộ người tài, nhất là vừa rồi chứng kiến Sở Phong đánh bại tên kia, ông càng thêm quý mến. Chu Tất Thành thành chủ Tô Ngân ánh mắt sáng ngời nhìn Sở Phong, Tô Mỹ đứng cạnh ông nhỏ giọng nói: Phụ thân, con đã nói rồi a, Sở Phong này có tinh thần lực cho nên mới lợi hại như thế. Ánh mắt Tô Ngân dừng ở người Sở Phong, trong ánh mắt tràn ngập vẻ thưởng thức. Sau đó, hướng Tô Mỹ nói rằng: Con lần này không có nhìn lầm người, Sở Phong này nhất định phải dụng tâm lôi kéo, nói không chừng ngày sau Tô gia ta còn phải dựa vào hắn. Đến đây thì cũng hết tập 6 Tu La Võ Thần. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.